Hôm nay cùng mình dịch mẫu túi đựng thẻ này. Túi có thể đựng thẻ căn cước, thẻ ngân hàng hoặc các vật dụng nhỏ khác. Cờ bạn yêu thích, có thể cùng thực hiện theo nhé. Mẫu sử dụng len mill cotton và kim móc 3,0mm. Phần thân túi sẽ được móc chập đôi sợi. Đầu tiên, lấy một đoạn len, sử dụng cách móc xích kép. Quấn len quanh ngón tay để tạo nút thắt khởi đầu. Đặt kim móc lên trên sợi len, xoay một vòng và thắt nút. Nút thắt này không tính là mũi móc. Đặt đầu len thừa lên trên kim móc. Lấy len qua cả hai vòng chỉ trên kim. Đây là mũi đầu tiên. Lặp lại thao tác này để móc đủ 19 mũi. Sau khi móc xong 19 mũi, tiếp tục móc lên một mũi bính. Móc một mũi đơn vào chân mũi thứ hai, tính từ kim xuống. Đâm kim qua chân mũi và kéo len qua. Lấy len kéo qua cả hai vòng chỉ trên kim. Đây là mũi đơn đầu tiên. Các bạn mới bắt đầu hãy dùng ghim đánh dấu vào mũi đầu này. Tiếp tục móc mỗi chân mũi là một mũi đơn. Tổng cộng móc 18 mũi đơn. Móc xong 18 mũi đơn, tại chân mũi cuối cùng, móc 3 mũi đơn trung chân. Chuyển sang móc đối diện ở phía bên kia, mỗi chân mũi tương ứng móc một mũi đơn. Đầu tiên móc 17 mũi đơn. Sau khi móc xong 17 mũi, tại chân mũi cuối cùng này, móc 2 mũi đơn trung chân. Móc một mũi rời vào mũi đầu tiên để kết hàng. Đã hoàn thành phần đáy túi, bắt đầu móc lên phần thân túi. Hàng thứ hai, lên 3 bính tính là mũi kép đơn đầu tiên. Cùng chân đó, móc thêm 2 mũi kép đơn chưa hoàn thiện. Quấn len, đâm kim qua chân mũi và kéo len lên. Lấy len kéo qua hai vòng chỉ đầu tiên. Đây là một mũi kép đơn chưa hoàn thiện. Móc thêm một mũi tương tự vào cùng vị trí. Lấy len kéo qua cả 3 vòng chỉ trên kim cùng lúc. Đây là một cụm mũi hạt đậu. Đánh dấu vào mũi này bằng ghim. Móc một bính để làm khoảng cách. Bỏ qua một chân mũi, móc vào chân tiếp theo, móc cụm 3 mũi kép đơn chưa hoàn thiện. Quấn len, đâm kim qua chân mũi và kéo len lên. Lấy len kéo qua hai vòng chỉ đầu tiên. Tiếp tục móc thêm 2 mũi như vậy. Móc một bính để làm khoảng cách. Tiếp theo, lặp lại cách móc của cụm thứ hai. Bỏ qua một chân mũi, móc vào chân tiếp theo, móc cụm 3 mũi kép đơn chưa hoàn thiện, rồi lên một bính. Các bạn tự móc nốt phần còn lại nhé. Xong hàng 2, móc mũi rời vào mũi đầu tiên rồi cắt len. Kéo đầu len thừa ra phía sau. Đổi màu len, đâm kim vào khoảng trống bính phía sau mũi rời. Kéo len qua, lên một bính, không tính là mũi móc. Móc 2 mũi đơn vào cùng vị trí đó. Nhớ đánh dấu ghim vào mũi đơn đầu tiên. Mũi tiếp theo, móc 2 mũi đơn vào khoảng trống của bính hàng trước. Đặt len thừa lên kim để móc dấu chỉ. Hàng thứ 3, tại mỗi vị trí bính của hàng trước, móc 2 mũi đơn. Móc xong thực hiện mũi rời vào chân đầu tiên và cắt len.
kéo len thừa ra mặt sau. HNG2 và hàng 3 tạo thành một mẫu họa tiết hoàn chỉnh. Đổi màu len, đâm kim vào mũi đơn phía trên cụm hạt đậu đầu tiên, đâm kim vào chân mũi, kéo len qua, lên 3 bính tính là mũi kép đơn đầu tiên. Móc 2 mũi kép đơn chưa hoàn thiện vào cùng chân đó. Vừa móc vừa giấu sợi len thừa. Móc một bính. Bỏ qua một chân mũi, móc vào chân tiếp theo 3 mũi kép đơn chưa hoàn thiện để tạo cụm hạt đậu. Hàng thứ tư móc tương tự như cách móc của hàng thứ hai. Phần còn lại các bạn tự hoàn thành nhé. Kết hàng bằng mũi rời vào chân đầu tiên, rồi cắt len, kéo đầu len thừa ra phía sau. Đổi màu len để móc tiếp. Hàng thứ 5 đâm kim vào khoảng trống bính phía sau mũi rời. Lên một bính, móc 2 mũi đơn vào cùng vị trí đó. Hàng thứ 5 móc tương tự như cách móc của hàng thứ 3. Tại vị trí bính giữa hai cụm hạt đậu. Móc 2 mũi đơn. Các bạn tự móc nốt phần còn lại. Tổng cộng tôi đã móc được 4 hàng họa tiết. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần nắp túi, đâm kim vào vị trí mũi đơn phía trên cụm hạt đậu này. Chúng ta sẽ móc tổng cộng 9 cụm hạt đậu, đâm kim kéo len qua và lên 3 bính. Tính là mũi kép đơn đầu tiên. Cùng vị trí đó móc thêm 2 mũi kép đơn chưa hoàn thiện. Móc một bính, bỏ qua một chân mũi. Móc 3 mũi kép đơn chưa hoàn thiện vào chân tiếp theo. Cách móc này hoàn toàn giống với phần thân túi. Các bạn tự hoàn thành hàng này. Mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Móc xong sẽ có tổng cộng 17 mũi đơn. Hai hàng đầu của nắp túi tạo thành một hàng họa tiết. Lên 3 bính rồi xoay mảnh móc lại. Móc 2 mũi kép đơn chưa hoàn thiện vào cùng chân. Phần nắp túi móc theo quy luật của hàng họa tiết đầu tiên. Tổng cộng chúng ta sẽ móc 3 hàng họa tiết. Móc xong 3 hàng họa tiết, lên một bính rồi cắt len. Đổi màu len để móc viền, đâm kim bắt đầu từ vị trí này, kéo len qua và lên một bính. Móc 2 mũi đơn vào cùng vị trí đó. Móc một bính, bỏ qua hàng hạt đậu, móc vào hàng có mũi đơn. Móc 2 mũi đơn. Móc một bính, tiếp tục bỏ qua hàng hạt đậu, móc vào hàng mũi đơn. Móc 2 mũi đơn. Móc một bính, bỏ qua chân này, móc vào chân tiếp theo 2 mũi đơn. Cách một mũi, móc vào chân tiếp theo 2 mũi đơn. Hàng này móc theo quy luật, 2 mũi đơn chung chân. Sau khi móc xong cạnh ngang, lên một bính để chuyển sang cạnh bên. Bỏ qua hàng hạt đậu, móc vào hàng mũi đơn. Móc 2 mũi đơn.
Móc tương tự như phía bên kia cho đến hết. Cuối cùng, móc 2 mũi đơn vào chân mũi này. Lên một bính rồi cắt len. Kéo đầu len vào bên trong để giấu chỉ. Cắt bỏ phần len thừa. Vậy là chiếc túi đựng thẻ mini đã hoàn thành.